khơi nguồn cảm hứng cho nhiều tác phẩm giá trị trong dòng chảy mỹ thuật Việt Nam. Đề tài tình yêu luôn là nguồn cảm hứng sáng tạo lôi cuốn và bất tận. Tình yêu thiên nhiên, tình yêu đôi lứa và rộng lớn hơn là tình yêu quê hương, đất nước. Từng cung bậc cảm xúc đi vào hội họa, tạo nên những tác phẩm giá trị, đồng hành cùng lịch sử và thăng hoa trong tâm hồn dân tộc. Vũ Cao Đàm sử dụng chất liệu sơn dầu theo lối của trường phái ấn tượng. Những tấm toan dưới bàn tay ông tươi sáng, rực rỡ nhờ kỹ thuật điêu luyện và tài năng của một nghệ sĩ tạo hình làm chủ màu sắc. Trên khuôn khổ nhỏ, các chiều chưa tới 30cm, Vũ Cao Đàm dùng bay cùng nhiều gam màu nóng lạnh để mô tả một không gian rộng với kiến trúc, thực vật, lớp cảnh phía xa và đường chân trời. Những vệt trắng cộng với lớp màu xanh lơ làm nên hình dáng nhân vật nữ, cho thấy đây là một ngày đẹp trời. Cô mặc trang phục áo dài truyền thống, ánh mắt hướng xuống chứ không hướng về phía nhân vật nam và con ngựa của anh ta. Một con ngựa với màu lông sẫm thêm vào sự sinh động trong khung cảnh của họ. Một ngày hẹn hò hay một sự trở về. Với tác phẩm Ôn Bài, chúng ta quay trở về tuổi thơ, thấy lòng mình ấm áp trước gương mặt trong sáng của bé gái đang tập trung. Hai bàn tay cô bé đan lại, hoàn thiện một bố cục đối xứng. Họa sắc của tác phẩm tạo cảm giác ấm và dịu nhẹ. Người xem có thể thấy nguồn sáng xuất phát từ đằng sau cô bé. Nguồn sáng này giống như một nguồn sáng của phúc đức từ gia đình, biểu hiện ở sự chỉn chu trong trang phục và kiểu tóc nhân vật. Nét mặt và tư thế của em cũng cho thấy một sự giáo dục tốt. Tác phẩm thực sự gây thiện cảm qua việc thể hiện một hình thức mẫu mực đậm tính truyền thống. Mai Trung Thứ gửi gắm trong tác phẩm cả ký ức và tình cảm gia đình. Hình ảnh em bé gái đang ôn bài được ông khắc họa thành một dấu ấn đẹp đẽ của thời thơ ấu. Một không gian đậm sắc màu lễ hội dân gian truyền thống Việt Nam như ùa vào tranh Mai Trung Thứ, rộn ràng trên từng nét vẽ mảng màu và trên gương mặt đong đầy cảm xúc hân hoan của những đứa trẻ. Trẻ em chưa múa lân, sáng tác năm 1942, là một tác phẩm quý ra đời trong quãng thời gian đầu danh họa sinh sống tại trời Âu. Mai Trung Thứ đã gửi gắm ở đây nhiều xúc cảm mãnh liệt, ẩn trong dòng tâm thức hoài niệm về quê hương, vừa mềm mại vừa sâu lắng. Mai Trung Thứ đặc biệt thành công trong sáng tác với chủ đề trẻ em và phụ nữ. Tác phẩm Trẻ em chưa múa lân là một trong những tác phẩm xuất sắc của ông về thế giới của trẻ thơ. 6 đứa trẻ trong những tư thế biểu cảm khác nhau cùng nô đùa trong một thế giới thu nhỏ dành cho riêng mình. Trung tâm là nhóm múa lân gồm 3 cậu bé trong những động tác nhịp nhàng, nét mặt vừa thơ ngây vừa háo hức, nổi bật cảm xúc tươi vui trong sáng. Những chi tiết gợi bầu không khí lễ hội và nét văn hóa dân gian Việt Nam đặc sắc được mô tả trong một bố cục tổng thể hài hòa, cân xứng, gam sắc nhẹ nhàng vốn quen thuộc trong tranh Mai Trung Thứ. Hình ảnh đầu lân, hoa văn trên thân lân, chiếc gậy dẫn lân là những thành phần không thể thiếu trong trò chơi múa lân thường diễn ra mỗi dịp Tết Trung Thu. Mỗi chi tiết đều được hiển thị tự nhiên, dẫn dắt những đứa trẻ náo nức bước vào thế giới mộc mạc, ngập tràn màu sắc và âm thanh lễ hội. Phía sau các nhân vật chính là 3 bé gái đang chăm chú dõi nhìn, dáng vẻ cũng như muốn ùa vào khoảng không nơi những màu sắc, thanh âm đang rộn ràng mời gọi. Người nghệ sĩ càng đi xa, càng cần bám sâu vào cội nguồn dân tộc. Tốt nghiệp khóa 1 trường Mỹ thuật Đông Dương, hành trình thành danh của Lê Phổ được tạo dựng với nhiều sáng tạo đỉnh cao trên nền tảng là bản sắc văn hóa dân tộc. Trong đó, tôn vinh vẻ đẹp phụ nữ Việt chiếm một tỷ lệ lớn, làm đắm say biết bao tâm hồn yêu cái đẹp. Hình ảnh người con gái Việt Nam luôn được Lê Phổ ấn tạo trong nhiều mạch cảm xúc riêng không trộn lẫn. Ở bức Chảy hội tâm tình,
Nét Việt tinh tế ấy một lần nữa mang đến xúc cảm nhẹ nhàng, quyến rũ, thân thuộc. Lê Phổ thể hiện dấu ấn tài tình khi kết hợp sự mềm mại của chất liệu lụa Á Đông với kỹ thuật phương Tây, tạo ấn tượng bởi đường nét tinh tế về chuyển động hình thể và biến chuyển trong tâm thức nhân vật. Dáng vẻ mềm mại nữ tính hiện diện trong không gian sống động, có thể là một lễ hội, một sự kiện thú vị đang lôi cuốn bước chân hai thiếu nữ. Nón thúng quai thao là phục trang truyền thống trong văn hóa Việt. Ở đây, họa sĩ kết hợp áo dài và nón thúng mà không phải là tấm áo mớ 3 mớ 7. Chiếc nón không chỉ tôn nét đẹp dịu dàng mà còn giúp che nắng, che gió. Trạng thái tâm lý nhân vật cũng trở nên thú vị với động tác nhẹ nhàng, dùng vạt áo mỏng che lên mái tóc. Hai nhân vật trong tạo hình thân thiết, gợi tả nét tâm tình thường thấy trong một vài sáng tác của các danh họa. Chung một mạch chảy cảm xúc, sự gắn kết ấy như mở rộng hơn những đồng điệu trong tâm thức mà cả hai đang cùng hướng về, đó là mạch chảy quê hương. Sức sáng tạo dồi dào của họa sĩ Duy Liêm được thể hiện qua nhiều bìa nhạc, tạo mẫu sơn mài đậm phong cách riêng. Ông cũng là họa sĩ góp phần tạo nên dấu ấn tên tuổi của Thành Lễ, công ty mỹ nghệ danh tiếng ở miền Nam. Trong tác phẩm Cung đàn trong hương, Duy Liêm thể hiện nét duyên dáng với tạo hình trên chất liệu lụa. Hình ảnh người con gái trong tà áo dài Việt Nam truyền thống hiện hữu dung dị, gần gũi, thanh thoát bên cây đàn tranh. Mái tóc dài xoăn đen nhánh là một nhận diện về thời gian khoảng thập niên 1950-1970. Đôi tay uyển chuyển lướt trên cây đàn và người nghe như cảm nhận được những giọt thanh quyến rũ. Một mối nhân duyên nhạc họa khá thú vị đã được thể hiện trong tác phẩm. Cây đàn tranh vốn đi liền với hình ảnh người nữ, như một thông điệp về giá trị bản sắc của văn hóa Á Đông nói chung, văn hóa Việt Nam nói riêng. Hình ảnh chiếc lư hương khói tỏa cũng mang đến một cảm giác an bình, thư thái. Họa sĩ sử dụng gam màu trầm ấm, gợi tả không gian gần gũi, hiển thị tâm hồn yêu nghệ thuật của người Việt. Tác phẩm không chỉ cuốn người xem vào một không gian nhẹ nhàng mà còn ngân lên nhịp điệu duy mỹ giàu cảm xúc. Tác phẩm trên lụa với kích thước tương đối lớn của họa sĩ Hoàng Sùng mô tả một không gian mở, những thiếu nữ mặc trang phục áo dài đang thư giãn tâm tình. Sự hiện diện của chiếc đàn bầu, sự đồng bộ trên trang phục, phụ kiện của các nhân vật gợi ý về hoạt động chung liên quan đến âm nhạc biểu diễn. Chiếc đôn sứ, ghế tre, kiểu thức kiến trúc trong tác phẩm rất Việt Nam, kết hợp cùng phong cách tân thời của các nhân vật, tạo cho tác phẩm tinh thần thời đại khi văn hóa Việt Nam bắt đầu tiếp nhận những giá trị mới. Hoàng Sùng là họa sĩ sáng tác chủ yếu trên chất liệu sơn mài. Tác phẩm trên lụa này cho thấy một khía cạnh mới lạ trong nghệ thuật của ông. Trong sáng tác của nhiều họa sĩ, cảnh sắc văn hóa miền núi luôn là đề tài lôi cuốn. Miền Sơn Cước với đặc trưng dáng vóc núi rừng, những nét văn hóa thể hiện sự hòa quyện của con người với thiên nhiên qua lối sống, tư duy trang phục, ngôn ngữ và phong tục. Đề tài thiếu nữ vùng cao tầm suối đã xuất hiện trong nhiều sáng tác, nhưng vẫn trở nên độc đáo qua góc nhìn và bút pháp nghệ thuật của họa sĩ Lê Năng Hiền, được đúc kết từ trải nghiệm, sự am hiểu và tâm hồn lãng mạn của ông. Đây cũng là nét sinh hoạt đặc thù ở miền núi qua lăng kính thực tả để phản chiếu tâm hồn và lối sống gần gũi với thiên nhiên của con người. Họa sĩ mô tả một không gian khoáng đạt giữa núi rừng, bên dòng suối trong và những tảng đá an nhiên vững chãi. Những người con gái Thái hồn nhiên tắm giặt chuyện trò. Nét đẹp cơ thể căng tràn sức sống hiện lên duyên dáng và hồn hậu. Bức tranh cũng có sự xuất hiện của hai cô gái Thái trong trang phục truyền thống đang vùi nước trong ống tre, một nét đặc trưng trong sinh hoạt vùng cao. Những hình ảnh cây cầu bắc ngang suối, rặng tre, bụi lau trắng, dãy núi mờ hiện lên sinh động qua nét họa mang cả tính riêng của Năng Hiền
gợi tả cảm quan lý thú về cuộc sống yên bình. Sáng tác của họa sĩ Bùi Kình mang dấu ấn quan điểm thẩm mỹ miền Nam trước năm 1975 với những sắc thái tôn vinh vẻ đẹp lãng mạn và giàu tính nhân văn. Trong tác phẩm Khát vọng mùa xuân, họa sĩ Bùi Kình đã lựa chọn một ngôn ngữ rất duyên và mềm mại để đưa người xem vào không gian tĩnh mịch, đượm nét u hoài trầm mặc với họa sắc cam trầm hiện hữu từ tổng thể nền tranh đến trang phục áo dài người thiếu nữ. Gương mặt dịu dàng đậm sắc Á Đông, mái tóc dài tôn dáng vẻ thục hiền, nét tâm trạng nhân vật với ánh mắt tư lự hướng vào chiếc lồng chim như đang đối thoại với hư vô là điểm nhấn tạo sức hút thị giác. Trong ánh sáng mờ, sắc hoa mai trắng, người thiếu nữ đắm chìm trong dòng suy tư. Sự hòa quyện thời gian và không gian khiến người xem đồng điệu nhận ra khoảnh khắc ấy, nhân vật như đang muốn cất lên tiếng lòng của chính mình. Có lẽ là sự mong ngóng đổi thay chợt lóe sáng, tựa như chú chim trong lồng khao khát xoải cánh tung bay. Họa sĩ Năng Hiển đã làm thế nào để nhân vật của ông trông như tự mình tỏa ra một vầng ánh sáng? Ánh mắt nhân vật hướng xuống mái tóc rất dài, chứ không nhìn về phía người xem. Đằng sau cô, họa sĩ mô tả một bức tranh dân gian Việt Nam, cá chép chung trăng. Chú cá trong tranh cũng được ông hướng về phía nhân vật chính. Những chi tiết cùng độ trầm của bức tranh cá chép tạo thành một mảng vừa đủ, đối lập và cân bằng với độ sáng phía nhân vật. Ánh sáng tỏa ra từ cô gái khiến cho bình hoa cúc ở tiền cảnh trở nên rõ nét. Sự xuất hiện của hoa cúc làm không khí trong tác phẩm lắng dịu hơn, mang một vẻ trầm lặng như thể thời gian đã ngưng đọng lại ở vẻ đẹp của cô gái. Tác phẩm thuộc về thời kỳ đầu của Lê Phổ, nằm trong số ít những tác phẩm trên chất liệu sơn dầu mang gam màu trầm. Ông đã lựa chọn sự kết hợp giữa hoa và những đồ vật rất Á Đông, tạo cho tác phẩm một tinh thần rất khác so với những tác phẩm tĩnh vật hoa thuộc về thời kỳ Finlay sau này. Ở đây, mẫu đơn trắng đã trở thành nhân vật chính. Lê Phổ bao bọc nó trong những lớp ánh sáng được tính toán để dẫn dắt qua nhiều điểm níu giữ thị giác. Nếu nói rằng tĩnh vật hoa của Lê Phổ đem lại những rung động thẩm mỹ vi tế, thì những rung động này quả thực sẽ chiếm giữ tình cảm của người yêu nghệ thuật rất lâu dài.